Xin chào các bạn. Nếu nói về các đầu video chuyên dụng thì Sony là số 1. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về một dòng máy chuyên dụng rất độc của Sony. Nó được thiết kế ở dạng bọt xay bột. Dòng máy này được thiết kế ra để dựng phim trực tiếp tại phim trường. Vì vậy nó có kích thước nhỏ gọn, dễ mang vác, dễ sử dụng mà vẫn có đầy đủ các tính năng như một máy chuyên dụng thực thụ. Thì ở đây tôi có hai model chạy hai định dạng băng khác nhau, Betacam SX và DVCam. Diện mạo hai máy này giống hệt nhau. Máy Betacam SX có model là DNVK-A25 và máy DVCam là DSR70A. Khi dựng phim, nhiều máy sẽ được ghép lại với nhau. Đặc biệt là máy này có trang bị màn hình TFT LCD 6,4 inch và loa nội, vì vậy không cần dùng thêm monitor và loa rời bên ngoài. Đây chính là bàn điều khiển của cả hai máy. Nó có cách thiết kế rất giống nhau và cả hai bàn điều khiển này đều có chức năng dựng phim. Đây chính là khu vực các phím vận hành băng cơ bản, bao gồm là nút play, là nút ghi băng, cái nút tua băng, nút stop và eject. Đây chính là núm shuttle và jog dùng để tìm kiếm và cắt hình ảnh. Đây chính là các nút dùng để thực hiện tính năng edit, cắt dán phim. Rồi ngoài ra sẽ còn có thêm những nút dùng để chỉnh thumb code, rồi thiết lập menu. Và dưới đây chính là các biến trở dùng để chỉnh âm lượng của phần âm thanh. Ở đây chúng ta thấy là sẽ có 8 biến trở. 4 biến trở này dùng để chỉnh âm lượng phát lại của phần âm thanh. Ở đây có 4 kênh, đó là CF1, CF2, CF3 và CF4. Và ở đây sẽ có 4 biến trở dùng để chỉnh âm lượng để ghi băng. Ở đây chính là phía sau của máy. Phần video này sử dụng cả composite và phần SDI. Còn phần âm thanh này sử dụng các chất ba lăng. Nó tương thích với tất cả các loại đầu video chuyên dụng. Nếu sử dụng nhiều máy để dựng phim thì chúng ta cần phải nối dây từ mặt sau. Dòng máy này chạy nguồn DC 12V, có thể cấp từ adapter rồi cắm dây vào đây, hoặc là dùng pin gắn ở phía trên của máy. Tuy nhiên hiện nay thì đa phần pin đã bị chai, cũng như là pin mới không còn được bán trên thị trường nữa. Máy DNVK-A25 chạy băng Betacam SX dạng băng màu vàng. Thì băng này có hai dạng, đó chính là băng to và băng nhỏ. Tuy nhiên máy bọt xay bột có kích thước nhỏ gọn cho nên là chỉ dùng được băng nhỏ mà thôi. Ngoài ra trong model này nó có chữ A cho nên nó sẽ phát được băng analog, tức là băng Betacam và băng Betacam SB. Để cho băng vào máy, chúng ta sẽ nhấn nút eject. Bàn điều khiển sẽ bật lên và để lộ khe cửa chúng ta sẽ nhét băng vào. Chỉ dùng cho băng nhỏ mà thôi. Băng SX thì vừa ghi vừa phát, còn băng analog thì chỉ phát mà thôi. Ở Việt Nam Betacam SX không thông dụng, ít người biết đến. Tuy nhiên đây là một định dạng video rất thú vị. Khi có cơ hội thì tôi sẽ làm một clip riêng nói sâu về định dạng này. Và đây chính là máy DSR70A. Máy này chạy được hai loại băng, đó chính là băng DV và băng DVCam. Băng DV chính là hàng dân dụng, còn băng DVCam là hàng chuyên dụng được phát triển bởi Sony. Thì mỗi loại băng có thể chạy được cả băng nhỏ và băng to. Máy này có 3 màn hình LCD. Đây chính là phần dùng để hiển thị video. Và ở đây sẽ có hai màn hình dùng để hiển thị thông tin. Màn hình bên trái này đó chính là màn hình dùng để hiển thị về thông tin thời gian, cũng như là các mode hoạt động, input, output. Và màn hình bên phải này đó chính là đồng hồ dùng để chỉ thị mức âm lượng. Ở đây có 4 nút F1, F2, F3, F4 dùng để thiết lập các mode hoạt động của máy, rồi các mode về âm thanh, input, output, rồi về video. Ở đây có một nút là Play dùng để chuyển trang cài đặt.
Chúng ta có thể chọn tín hiệu audio và video ngõ vào. Chúng ta chỉnh bằng nút up và down này. Chúng ta có thể chỉnh là chọn là SDI, tức là tín hiệu kỹ thuật số, hoặc là E-Link, hoặc là tín hiệu video chuẩn có sẵn trong máy. Về phần audio thì chúng ta cũng có thể chọn được input, chẳng hạn như đang để là SDI, tính là tín hiệu kỹ thuật số nè, chúng ta có thể chọn là E-Link, hoặc là tín hiệu signal generator, tức là tín hiệu sin có tần số là 1 kHz, hoặc có thể chọn là analog. Nếu mà ai muốn dùng máy DV-Cam này để ghi băng analog thì chúng ta sẽ chọn là analog, và video in cũng sẽ là analog. Ở đây có một công tắc dùng để tắt cái đèn, tắt phần hiển thị. Công tắc light này nếu mà chúng ta gạt xuống off thì là màn hình LCD này sẽ tắt. Thì thông thường chúng ta sẽ để on. Trên LCD này có hai biến trở dùng để chỉnh về độ sáng và độ tương phản. Thì tùy thuộc vào cái môi trường làm việc, ngoài trời nắng hay là trong tối, mà chúng ta có thể là điều chỉnh hai cái biến trở này thích hợp để cho màu sắc này dễ quan sát nhất. Ngoài ra ở phía trước của bàn điều khiển này sẽ có 4 biến trở dùng để chỉnh chất lượng video. Nó giống như là TBC ở đầu chuyên dụng vậy. Và mỗi biến trở này nó sẽ chỉnh một thông số của video. Chẳng hạn trên đây đó chính là chỉnh về biên độ của tín hiệu video. Và đây chính là biến trở để chỉnh biên độ của màu. Màu này nghiêng về nhạt hoặc là sậm. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh về setup và mức tối. Và đây chính là biến trở dùng để chỉnh pha của màu. Màu nghiêng về xanh hoặc là nghiêng về đỏ. Thì nếu mà tiêu chuẩn thì chúng ta sẽ để 4 biến trở này ở 12 giờ. Chỉnh này cũng giống như là chỉnh TBC ở đầu Betacam vậy. Cũng giống như máy DNVK-AM25 thì đối với máy DSR70 này, khi muốn cho băng vào chúng ta sẽ nhấn vào Eject. Bảng điều khiển sẽ lật lên để lộ khe cửa băng và chúng ta sẽ cho băng vào. Thì đối với băng nhỏ chúng ta sẽ cho ở khe chính giữa. Còn nếu như mà chúng ta dùng băng loại to thì chúng ta sẽ nhét theo cách thông thường, giống như là những đầu DV-Cam DSR2000 hoặc là DSR1008. Sau đó chúng ta sẽ đậy cái phần bảng điều khiển lại. Máy sẽ lắp pin. Hình ảnh của video cam rất đẹp. Chúng ta có thể chỉnh âm lượng phát lại bằng hai biến trở này. Chúng ta có thể tìm kiếm hình ảnh bằng nút Shuffle và Drop. Đây chính là Drop, tức là tua từng frame hình. Đối với những dòng máy kỹ thuật số chẳng hạn như DV-Cam hoặc là Betacam SX thì ở cái mod này thì hình ảnh rất là đẹp, nó không có bị nhiễu, không bị nhiễu sọc như là analog. Nhược điểm của những dòng máy chuyên dụng loại nhỏ này là quạt chạy rất ồn, cho nên là sẽ không thích hợp trong không gian kín, hoặc là sẽ không thích hợp cho những bác nào mà chuyên về âm thanh high-end.
tại vì cái tiếng quạt chạy có thể là ảnh hưởng đến kết quả của thẩm âm. Thật ra những dòng máy portable nhỏ như vậy rất là chất lượng. Tuy là nó có kích thước nhỏ gọn nhưng mà nó có đầy đủ tính năng như một máy chuyên dụng thực thụ vậy, chất lượng cũng rất là tốt. Tuy nhiên tôi cũng thật lòng khuyên các bạn là hạn chế sử dụng những cái máy như vậy. Có thể là chúng ta sưu tầm thì ok, nhưng mà nếu mà dùng mà thường xuyên thì không nên. Tại vì tôi cũng đã sử dụng những cái loại những máy này rồi. Thường thì là nó sẽ bị hư cái phần màn hình hiển thị LCD. Tại vì tính từ thời điểm sản xuất máy đến hiện nay thì cũng khoảng vài chục năm rồi, cho nên cái màn hình LCD này sẽ xuống cấp. Nhẹ thì có thể là bị bong tróc cái lớp phần cực của màn hình LCD, và nặng thì có thể là hư cái phần mạch điều khiển hiển thị, khiến cho cái màn hình LCD này không thể nào mà hoạt động được. Thì tôi cũng mới gặp một số trường hợp ở những cái máy này rồi. Ngoài ra nó còn có một nhược điểm nữa, đó chính là do nó có cùng tính năng với lại những cái đầu chuyên dụng loại to. Tức là phần mạch điện thì là về cấu tạo hay giống nhau, nhưng mà những cái đầu portable này nó có kích thước nhỏ gọn, cho nên là cái phần mạch điện tử nó rất dễ bị hỏng. Tại vì cùng sơ đồ nguyên lý, cùng số lượng linh kiện, nhưng mà ở những cái máy portable này nó được tích hợp nhỏ gọn. Tức là trên những cái tấm mạch như vậy, những cái tấm card này thì linh kiện được phân bố dày đặc với nhau, mật độ linh kiện rất nhiều, cho nên là dẫn đến cái tình trạng là phát nhiệt, và tuổi thọ linh kiện này sẽ giảm đáng kể sau khoảng thời gian sử dụng. Đặc biệt là những cái dòng máy chuyên dụng nhỏ như vậy thì rất thích sử dụng tụ nhôm, cũng chính là nhược điểm lớn nhất của những cái dòng máy này. Những cái tụ nhôm mà có tuổi thọ rất là kém. Và đối với những cái mạch nhỏ như vậy, mạch nhiều lớp, mạch 2 lớp hoặc là 4 lớp, khi hư hỏng thì rất khó sửa chữa. Trong khi đó những cái máy chuyên dụng loại to thì mạch được thiết kế rộng rãi, thoáng, phần tản nhiệt cũng tốt hơn, cho nên linh kiện dùng rất là bền, chúng ta có thể sử dụng lâu dài được. Còn những cái dòng máy portable như vậy là chỉ sử dụng trong khoảng thời gian ngắn mà thôi. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về một dòng máy chuyên dụng đặc biệt, đó chính là dòng máy portable có trang bị màn hình LCD. Thật ra thì Sony còn rất nhiều mẫu đầu video chuyên dụng được thiết kế độc lạ. Nếu có thời gian thì tôi sẽ lần lượt giới thiệu với các bạn trong những clip sau, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.